Tại Việt Nam, có một loại phép thuật mạnh mẽ được lan truyền. Họ sử dụng nó để hồi sinh người chết, kiểm soát quân lính ma và thu được vô tận của cải. Loại phép thuật này được gọi là rượu xương người. Để luyện loại rượu này, phải thu được bộ phận cơ thể của 5 người: bàn tay của thợ thủ công, chân của người chạy nhanh, gan của người dũng cảm, đầu của người thông minh, cuối cùng là một trái tim của kẻ ác. Sau khi thu đủ 5 thứ đó, rồi sử dụng máu của cô gái để cúng, và 5 người bị giết vì luyện rượu này sẽ không thể lên được thuyền đi đến âm phủ, cũng sẽ không bao giờ siêu thoát. Màn hình chuyển sang một ngôi làng núi nhỏ. Cư dân ở đây là hậu duệ của một băng cướp. Họ cách ly với thế giới bên ngoài, ngoại trừ gia đình của thôn trưởng, không ai được rời khỏi làng. Theo truyền thuyết, trong khu rừng ở rìa làng có rất nhiều đom đóm màu đỏ. Loài côn trùng này không chỉ có thể nuốt chửng linh hồn, mà còn ăn thịt loài người. Vì vậy mà chúng được gọi là đom đóm ánh lửa nuốt linh hồn. Ngoài ra, người dân trong làng tin rằng khi mặt trời lặn, bọn lính ma ăn thịt người sẽ xuất hiện. Thời gian trôi lâu đến lúc làng trở thành ngôi làng địa ngục. Vài năm trước, trong làng bùng phát một loại bệnh máu mồ hôi. Người mắc bệnh sẽ trở nên như đầu sen toàn thân, xuất hiện rất nhiều lỗ trên cơ thể, cuối cùng mất máu và chết. Mẹ của nữ chính Tiểu Phượng cũng không may mắn mắc phải căn bệnh này. Trước khi chết, bà nhờ hàng xóm, cậu bé Khang, chuyển giao cuốn sách cho Tiểu Phượng. Bà còn nói rằng có một linh hồn ác đang ép Tiểu Phượng phải nấu rượu để tái sinh. Hiện nay đã qua 15 năm, Tiểu Phượng đã trở thành một cô gái xinh đẹp. Tối nay, cô ấy sẽ kết hôn với người yêu là Trần Tùng. Truyền thống đám cưới ở làng địa ngục rất đặc biệt, không chỉ diễn ra vào buổi tối, bạn trai và cô dâu còn phải đội mặt nạ chuột. Trên đường đến cổng làng, Tiểu Phượng thấy một người phụ nữ mặc đồ đỏ dẫn theo một đứa trẻ, nhưng rồi họ cũng biến mất trong nháy mắt. Chú rể Trần Tùng lo lắng bỏ lỡ thời điểm tốt, vội vàng đưa Tiểu Phượng đến cổng làng làm lễ. Đám cưới này rất huyên náo, bởi vì Tiểu Phượng là con gái của trưởng làng, mọi người đều rất tôn kính gia đình trưởng làng. Không ngờ nghi lễ vừa mới kết thúc, Tiểu Phượng lại nhìn thấy người phụ nữ kỳ lạ đó. Cô ấy từ nhỏ đã có thể nhìn thấy linh hồn, vì vậy cô ấy nghĩ rằng việc này không hề đơn giản. Vì sự an toàn của ngư dân, Trần Tùng quyết định dẫn mọi người đi quanh làng xem xét, nhưng không có gì bất thường trong rừng tre. Người dân sợ gặp phải loài đom đóm bắt linh hồn, họ sớm tan rã. Vào buổi tối, Tiểu Phượng bị tiếng chuông đánh thức, cô ấy nghiêng người ra cửa sổ nhìn thấy một người phụ nữ đang chèo thuyền trên mảnh đất khô cằn. Tiểu Phượng nhanh chóng gọi Trần Tùng dậy. Người ta nói rằng ngoài kia có người phụ nữ đưa đón linh hồn, nhưng Trần Tùng không thể nhìn thấy gì cả, và còn nói rằng Tiểu Phượng chỉ là do quá lao lực mà tưởng tượng. Sáng hôm sau mưa rất lớn, ông lão bật cửa phòng con trai Ôn Dương, phát hiện ra thằng nhóc lười này vẫn chưa thức dậy. Ôn Dương là một thợ thủ công hàng đầu, tất cả các mặt nạ, búp bê trong làng đều được tạo ra từ đôi bàn tay khéo léo của ông ấy. Ông lão cẩn thận kiểm tra xem mặt nạ có ẩm ướt không. Ai ngờ, vài giọt máu đặc đã rơi lên đầu ông ấy. Ông lão nhanh chóng leo lên tầng gác để kiểm tra. Kết quả phát hiện thi thể đầy thương tâm của Ôn Dương. Trưởng làng và mọi người ngay lập tức đến hiện trường. Ôn Dương này đã bị người ta treo cổ rồi chặt đôi tay, và những vết cắt rất là lởm chởm. Nhìn cũng biết thủ phạm không giỏi sử dụng dao. Ngoài ra, bên cạnh Ôn Dương còn có một búp bê bị cắt đứt tay. Tại thời điểm này, Diên Thúc, kẻ điên của làng, lao vào, lớn tiếng kêu rằng đây là hành động của ma quỷ. Cuối cùng, các bạn sẽ bị hồn ma giết sạch. Nghe lời, ông trưởng thôn cho mọi người kéo Diên Thúc đi. Vì chuyện này, Tiểu Phượng bận rộn cả ngày, đến tối mới về nhà nghỉ ngơi. Cô ấy tình cờ phát hiện mình bị thêm một vết cào lạ trên lưng. Tiểu Phượng chỉ nghĩ rằng là do sơ ý như bình thường, và cô ấy không để ý tới chuyện này. Trần Tùng sau sự cố này, càng quyết tâm rời bỏ làng quê. Dù sao thì trưởng thôn cũng có thể tự do rời làng, họ nên bắt đầu lại ở một nơi khác thay vì. Nhưng Tiểu Phượng không muốn bỏ rơi cư dân ở lúc khó khăn như vậy. Ai ngờ đến tối làng lại xảy ra sự cố. Con gái nhỏ của dì Đàm, A Hương, bỗng nhiên mất tích. Tất cả người dân làng ra tay tìm kiếm suốt cả đêm, mãi cho đến sáng hôm sau mới tìm thấy A Hương ở một vùng đất hoang ven ruộng. Nhưng cô bé tội nghiệp đã bị hại và bị một người chặt mất cả đôi chân. Cái cách cô chết giống với Ôn Dương. Xung quanh cũng có một búp bê bị cụt chân. Người già trong làng không thể không nghĩ về truyền thuyết về rượu hộp sọ. Đó là một loại phép thuật đã bị lãng quên từ lâu, cho nên anh ta chỉ nghe nói qua, không rõ ràng về chi tiết cụ thể. Trong một làng quê nhỏ như vậy xảy ra nhiều vụ án mạng, đó không phải là việc nhỏ. Ngày hôm sau, Phỉ Tử dẫn dắt cư dân đi đến cửa nhà của trưởng làng để biểu tình. Họ yêu cầu trưởng làng dẫn đường để mọi người rời khỏi làng. Trưởng làng tất nhiên không chịu đồng ý, còn nói rằng việc rời khỏi làng chỉ có một con đường chết. Cư dân chỉ coi là đe dọa, nếu ông không dẫn đường, chúng tôi sẽ tự mình đi xuống núi. Phỉ Tử nói xong rồi dẫn mọi người khởi hành. Tiểu Phượng muốn ngăn cản cư dân nhưng không ai chịu nghe theo lời khuyên của cô ấy. Buổi tối, Tiểu Phượng cùng gia đình cô ấy ăn tối. Cô ấy cũng rất tò mò tại sao chỉ có gia đình cô mới có thể xuống núi. Trưởng làng giải thích rằng Tiểu Phượng đã từng bị mắc một căn bệnh nặng từ nhỏ. Một vài đêm liên tiếp sốt cao không hạ, cả hai người vợ chồng hoảng loạn. Nhưng vào một đêm, cả hai cùng mơ thấy một người phụ nữ mặc đồ đỏ. Người phụ nữ đó chỉ cho cả hai con đường xuống núi. Ông trưởng làng nhanh chóng đưa Tiểu Phượng đến bệnh viện lớn. Điều này đã giúp đứa con gái cô lấy lại mạng sống. Chỉ là không lâu sau, người phụ nữ mặc đồ đỏ lại xuất hiện và cảnh báo ông trưởng làng rằng không được tiết lộ con đường xuống núi. Không ngờ vợ của ông trưởng làng không tin vào điều này, thậm chí cô ấy còn dẫn mẹ của Trần Tùng xuống núi. Kết quả là khi đã đi được một nửa đường, họ đột ngột bị bệnh mồ hôi máu và chết thảm. Tiểu Phượng nghe đến đây, không tránh khỏi nhớ đến chính mình tại đám cưới, cũng thấy người phụ nữ mặc đồ đỏ,
Liệu có thể đó là một hồn ma? Ông trưởng làng cảnh báo con gái không được nói lung tung khắp nơi. Nếu câu chuyện này lan truyền, mọi người có thể nghĩ rằng tôi đang lợi dụng hồn ma để hại người. Cùng lúc đó, người dân bên kia vẫn chưa rời khỏi làng. Có tiếng cười vang. Ngay sau đó, mỗi người đều cảm thấy đau đớn từ khắp phần thân mình. Cư dân mới tin rằng ông trưởng là không nói dối. Họ chạy về nhà một cách hết sức hoảng sợ. Nhưng hầu hết mọi người đều chết giữa đường. Khi Tiểu Phượng muốn ra cửa giúp đỡ người khác, bỗng nhiên cô nhìn thấy một cư dân đang đầy máu bò trườn về. Thật đáng tiếc, còn chưa nói được 2 câu, những cư dân này liền tắc thở. Dù cho có người may mắn cứu sống được, cũng trở thành kẻ điên, và người chết đầy lỗ thủng trên cơ thể. Tất cả chết vì bệnh máu mồ hôi. Cảnh chết kinh hoàng này làm Trần Tùng nhớ đến mẹ. Anh ta không muốn ở trong làng một chút nào nữa. Trần Tùng dù có chết cũng không muốn chết tại làng địa ngục. Anh ta cố gắng theo sau trưởng làng để xuống dưới núi mua thuốc, nhưng giữa chừng đã bị lạc mất. Tiểu Phượng biết xong rất tức giận, rồi nghĩ muốn kể cho anh ta biết về cô gái mặc áo đỏ mà bố cô nói. Chẳng ai ngờ rằng ngoài kia đột nhiên vang lên những âm thanh huyên náo. Cô gái lớn của nhà Tần, Mỹ Hoa, cũng biến mất rồi. Chú Tần cũng gần như sắp chết đi vì lo lắng. Từ khi A Tinh chết thảm, vợ ông ta trở thành điên rồ. Hôm nay gần như chết đuối ở sông. Cô gái lớn Mỹ Hoa đi tìm Tần ở bờ sông. Kết quả là cô gặp một nhóm trẻ con hát đồng dao. Bên ngoài thế giới liên tục có những hiện tượng kỳ lạ, nhưng việc ra ngoài thì rất nguy hiểm. Không biết sau đó mẹ con họ đã xảy ra chuyện gì. Mỹ Hoa đột nhiên biến mất. Tiểu Phượng nghe tin này ngất đi trực tiếp. Trần Tùng nhanh chóng đưa cô ấy đi nghỉ ngơi. Chẳng ai ngờ rằng nửa đêm Tiểu Phượng bị tiếng nói của một người phụ nữ đánh thức. Cô ta đen mắt bước ra khỏi căn nhà gỗ. Phía bên kia, người dân trong làng mặc dù không tìm thấy Mỹ Hoa, nhưng tìm thấy xác của bà Mẫn ở gần ao bên sông. Bà ta là người gan dạ nhất trong làng. Tối qua đã đơn độc ở lối vào làng tìm Mỹ Hoa. Cậu bé nhỏ xưa, A Khang, đã trở thành bác sĩ làng. Anh ta kiểm tra cơ thể của bà Mẫn một cách đơn giản. Anh ta phát hiện cô bị lấy mất lá gan. Bên cạnh xác này cũng vẫn đặt một bức tượng, nhưng chỉ có A Dương ở làng địa ngục mới làm bức tượng. Anh ta đã chết rồi. Lãnh đạo làng quyết định đến nhà ông, thu thập tất cả bức tượng lại. Và đêm hôm đó, Tiểu Phượng lại nghe thấy tiếng kỳ quái. Cô ấy đến theo tim đó và tìm thấy người phụ nữ mặc áo đỏ. Người đó đang ôm một bức tượng và nhai, toàn mặt máu tươi. Tiểu Phượng sợ hãi chạy về nhà. Nếu tôi nói với bạn rằng tôi có thể nhìn thấy hồn ma, bạn sẽ tin tôi chứ? Trong cơ thể Tiểu Phượng chảy một dòng máu tinh khiết. Chính vì vậy cô ấy có thể nhìn thấy những thứ từ thế giới khác. Trong đó có tàu ma chở linh hồn vào âm phủ. Cô ấy đã từng chứng kiến mẹ mất ngồi trên thuyền rời đi. Nhưng gần đây, những người chết không có thuyền ma đến đón. Ngoài ra, Tiểu Phượng đã bắt gặp hồn ma mặc áo đỏ đang gặm búp bê gỗ. Vì vậy cô ấy có lý do để nghi ngờ. Linh hồn của A Dương, A Hương và cô Mận đều bị giam trong búp bê. Không ngờ Trần Tùng không tin lời cô ấy. Ngày thứ hai, Tiểu Phượng đầy bận tâm muốn tìm A Khang. Kết quả là cô gặp cô Thạch đang hát đồng dao, vô trí. Cô ấy đang hát chính là bài hát mà trẻ con ven sông thường hát. Tiểu Phượng và A Khang nhanh chóng phát hiện hình ảnh mô tả trong bài hát đồng dao giống với tình trạng của 3 người chết trong làng. Và phần sau của đồng dao còn đề cập đến trí tuệ vô biên đầu bị chặt đứt, kẻ xấu đang chế nhạo tim bị khai quật, dùng máu tươi của cô gái để cúng bái tà linh, nghĩa là kẻ sát nhân còn cần phải hại thêm 2 người nữa, lấy đi đầu và trái tim của họ. Và Hoa Mẫu đã mất tích có thể là cô gái. Tiểu Phượng ngay lập tức về nhà kể cho cha mình biết, kẻ sát nhân đang tập luyện phép thuật ở trong làng. Nhưng cả hội trưởng và ông Trần đều không tin lời cô ấy, còn của trách Tiểu Phượng dùng điều này làm lý do để lôi kéo với An Khương. Khi hoàng hôn đến, sét đánh và sấm rền, cơn gió mạnh mẽ đẩy mở cửa lớn của bố An Khương, và Tiểu Phượng trước gương đột nhiên bóp cổ. Cả hai cùng rơi vào trạng thái cuồng loạn. Cuối cùng ông bố Khương đã cắt đứt cổ của mình. Ngày hôm sau, A Khương cầm con rối đầu bị cắt tới tìm trưởng làng. Ông không phải là đã khóa con rối của nhà An Khương sao? Tại sao bên cạnh xác của cha tôi vẫn còn cái này? Trưởng làng hôm nay phải đưa ra một lời giải thích cho mọi người. Không ai ngờ Trần Tùng đột nhiên đã đứng lên mà không nói một lời. Tình hình đến như vậy mà Phượng vẫn không chịu nói thật à? Trần Tùng nói rằng ông mới về nhà vào tối qua, đã bị Tiểu Phượng đánh ngất. Khi anh ta tỉnh dậy, anh ta phát hiện bộ áo mưa dưới giường dính máu. Trần Tùng nghi ngờ về những vụ án này là một âm mưu do gia đình trưởng làng. Họ dựa vào việc người dân không thể rời khỏi làng, đã liên kết với ma quỷ bên ngoài. Trả con gái tôi về, trả hết họ về cho tôi. Các người dân bắt giữ gia đình Tiểu Phượng, buộc họ ở trung tâm quảng trường. Họ chuẩn bị chờ đến khi đêm buông xuống, đốt cháy gia đình này một cách trực tiếp. Trần Tùng một bước trở thành thủ lĩnh của làng địa ngục. Trong thời khắc nguy cấp, A Khang lén cứu Tiểu Phượng đi. Cả hai đến quảng trường đối mặt với Trần Tùng, nói rằng anh ta đã vu oan Tiểu Phượng bằng bộ áo mưa. Trần Tùng nghe xong cười nhạo A Khang đầu óc chỉ có tình yêu, và nói, tôi biết rằng anh thích Tiểu Phượng, nhưng cô ấy vừa mới giết cha anh. A Khang không bị kích động bởi lời nói của Trần Tùng. Anh ta trở về nhà và tìm thấy cuốn sách mà mẹ Tiểu Phượng để lại. Lúc đó, A Khang còn quá nhỏ, anh ta đã quên trao sách cho Tiểu Phượng. Bây giờ họ mở cuốn sách cũ ra, họ mới biết rằng mẹ của Tiểu Phượng thực ra là một nữ tế tự, biết rõ bí quyết của rượu xương người. Vào thời xưa, tổ tiên của người cướp trong làng đã tận diệt cả gia tộc, chỉ có một bà bầu là bà tập phụ mà thoát chết. Mẹ Tiểu Phượng nghĩ rằng người này chắc chắn sẽ trở lại trả thù, vì vậy đã thực hiện phép thuật để phong ấn lối vào làng.
ngăn người vào làng không cho quỷ dữ xâm nhập, nhưng máu thuần dương của Tiểu Phượng sẽ làm mất đi lớp bảo vệ này. Và người phụ nữ ma mặc váy đỏ chính là bà tập phụ. Bà đã lừa dối Tiểu Phượng nhỏ ngây thơ bằng cách tận dụng thân thể thuần dương của cô ấy để vào làng địa ngục, và đã gặp gỡ Trần Tùng lúc ấy còn nhỏ. Trần Tùng lúc ấy buồn vì cái chết đau lòng của mẹ và nuôi hận thù với gia đình trường làng, và từ đó đã ký một hiệp ước với bà tập phụ, giúp cô ấy thu thập 5 cơ quan để lên men rượu đầu lâu. Sau đó là trả thù cho mẹ. Bạn phải cưới một người phụ nữ có huyết hồng tinh trong suốt, như vậy cô ấy sẽ giúp bạn tìm thấy cơ quan để lên men rượu. Và vì vậy 3 người của gia đình A Khang đã chết, tất cả đều do Trần Tùng đã gây ra. Anh ta dùng sức mạnh của hồn ma nữ để điều khiển Tiểu Phượng, tìm thấy người dân phù hợp qua cơ thể, sau đó tự tay giết họ để lấy cơ quan của họ. Trần Tùng hiện tại đã hoàn toàn điên cuồng, người dân trốn chạy khắp nơi vì sợ hãi. Anh ta cầm dao tiến gần Tiểu Phượng. A Khang thấy tình hình liền vội vàng ngăn cản Trần Tùng, để Tiểu Phượng có cơ hội lợi dụng cơ hội để chạy trốn. Nhưng anh ấy hoàn toàn không phải đối thủ của Trần Tùng. Lúc này Tiểu Phượng chạy vào khu rừng sâu, không ngờ tình cờ phát hiện Hoa Mơ. Cô ấy không kịp cứu người mà trước hết trốn sau cây, bởi vì Trần Tùng đã đuổi theo đến rồi. Tôi biết bạn ở đây. Chưa đợi được cứu Hoa Mơ ra, Trần Tùng đã đứng dậy và đá cô ta ngã. Nhìn thấy cô ấy sắp chết, Tiểu Phượng nâng đá lên và ném vào Trần Tùng, thành công thu hút sự chú ý của đối phương. Tiểu Phượng lợi dụng cơ hội tấn công bất ngờ Trần Tùng, rồi nhanh chóng rời đi. Chính cô ta bị đánh đến gần chết, may mà Tiểu Phương không bỏ mất hy vọng. Cô ấy lợi dụng Trần Tùng lơ là để nhặt lên con dao rồi đâm vào trái tim đối phương, bởi vì tứ phu nhân muốn trưng cất rượu hồn ma, vẫn cần trái tim tà ác này của Trần Tùng. Tiểu Phượng quyết không thể để cô ta thành công, nhưng tứ phu nhân cũng không chịu khuất phục dễ dàng. Cô ấy xuất hiện lần nữa, muốn kéo Tiểu Phượng cùng lên đường, nhưng sau đó cô ấy tắt đuốc và thu hút sâu đốt hồn. Tứ phu nhân bị sâu đốt hủy diệt. Cuối cùng A Khang đến cứu Tiểu Phượng. Cái bi kịch này cuối cùng cũng kết thúc. Bộ phim kết thúc ở đây. Phiên bản phim Tết của làng địa ngục thiết lập câu chuyện cơ bản giống với bản gốc, nhưng phân đoạn kinh dị không thể bỏ lỡ. Yếu tố dân gian Việt Nam được thể hiện đầy đủ. Sự ma mị của mặt nạ chuột ở đầu phim thực sự u ám. Phần mở đầu kỳ quái là nền tảng cho toàn bộ bộ phim.